Chào các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Sếp. Như video lần trước mình có hứa với các bạn là mua rau cải xoăn ở chợ trời về mình sẽ làm bánh khúc và quay cho các bạn xem. Và hôm nay đây là bánh khúc mình đã hoàn thành. Ở nước ngoài không có lá khúc thì lá rau cải xoăn này làm thay lá rau khúc mình thấy là hợp nhất trong tất cả các loại rau. Nếu mà chỉ để cho bánh có màu xanh thì mình nghĩ là lấy rau nào cũng làm được. Thế nhưng mà lá rau này thì mình xào lên mình thấy nó rất là đậm đà. Nếu mà cho vào bánh thì lại càng làm cho bánh đậm đà hơn. Và nó có vị thơm kiểu như thơm mà bùi ấy các bạn ạ. Mua được rau tươi ngon thì mình cũng làm luôn. Và trong nhà thì còn hai loại gạo nếp này thì cũng may là nó cũng vừa khít là khoảng gần cân 7. Với lại cần 3 lạng đỗ xanh. Gạo nếp với đỗ xanh thì mình bỏ ra mình ngâm luôn. Thì ngâm khoảng 4-5 tiếng. Đây là tất cả nguyên liệu cho món bánh khúc gạo nếp với đỗ xanh mình đã ngâm 5 tiếng. Rau cải xoăn đây các bạn ạ, rất là tươi và non. Rau cải xoăn thì mình dùng độ khoảng 3 lạng rưỡi và thịt lợn bụng thì mình chỉ cần dùng độ khoảng 2 lạng rưỡi thôi. Bột nếp thì mình sẽ dùng hết cái gói này là 4 lạng, còn bột năng thì mình pha vào khoảng độ 70g. Với liều lượng này thì mình làm được tất cả là 19 cái bánh khúc các bạn ạ. Đầu tiên thì mình nấu đỗ mình đã ngâm rồi thì bây giờ mình cho nước sôi và mình nấu cho nó nhanh. Cho 1 thìa cà phê muối các bạn ạ. Đỗ thì mình cần nấu nát một tí để khi ăn cái nhân nó khỏi bị rơi lả tả ra ngoài. Rau cải xoăn thì mình chỉ lấy cái lá còn bỏ cái cuộn đi. Xưa mình hay gọi là rau cải bò vì chưa biết tên là gì. Sau thì biết tên nó là cải xoăn hay là rau cải ca le. Chỗ rau sau khi nhặt đây là toàn lá rồi thì cân được 3 lạng 34. Có thể cho càng nhiều thì càng bùi. Khi mà đỗ đã sôi được một lúc và gần cạn như này thì các bạn sẽ hạ nhỏ lửa. Bếp có 6 số thì lúc nãy mình để số 3 thôi và bây giờ mình sẽ hạ hẳn xuống số 1. Rau có thể bạn luộc như mình hoặc là bạn không luộc, bạn xay luôn khi còn sống cũng được. Mình luộc là để cho rau nó mềm bởi vì cái lưỡi dao máy xay của mình nó cực kỳ cùn. Thịt mình thái nhỏ kiểu thái hạt lựu, mình cho một chút muối và bột nêm vào cho nó đậm đà thì mình cân được 2 lạng 6 các bạn ạ. Rau mình cho cả nước vào trong máy mình xay nhiều thứ cho nên là lưỡi dao bây giờ nó cùn lắm các bạn. Nhưng mà cuối cùng thì rau cũng đã nhuyễn và lúc nãy mình luộc mình có cho tí muối các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ pha bột, mình cho bột năng vào cần khoảng độ 70g bột năng. Thế với lại cho cả cái gói bột nếp vào, bột nếp là 400g. Bây giờ thì mình sẽ vớt rau ra xong mình cho vào bột trước. Còn cái nước của rau ấy thì mình sẽ cho vào lò vi sóng, mình quay cho nóng sôi lên. Cái bột nếp này bao giờ mình cũng cần nhào với nước gần nóng sôi các bạn. Nếu mà nhào với nước nguội thì là bột nó bị rời, nó không được dẻo. Để cho chắc ăn thì mình cứ cho nước và từ từ mình nhào dần dần như thế này. Bởi vì là mỗi loại bột thì nó khác nhau. Có thể là bột mới thì nó hút ít nước và bột cũ thì nó hút nhiều nước. Nhào đến khi nào mình thấy dẻo như này là được. Cho các bạn xem ảnh một lần khác mình làm cũng bằng cái rau này và liều lượng cũng như thế. Nhưng mà mình để rau sống mình không luộc ấy thì trông màu nó đẹp hơn. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình xào thịt. Mình chỉ xào thịt không chứ không có hành. Bởi vì là ngày xưa mình nhớ là bánh khúc mình ăn không hề có vị hành. Nếu mà khi thái mà không được nhỏ xào lên là trông nó vẫn to như này thì mình lấy kéo mình cắt cho nó nhỏ ra. Xong rồi chín thì mình cho hạt tiêu vào. Nhớ ngày nhỏ mình hay mua bánh khúc ở chợ hôm Hà Nội. Ngày ấy có cả loại bánh khúc không có xôi ở ngoài mà gói bằng lá chuối rồi luộc. Thường bà chủ mang ra một cái là bán hết ngay. Bánh nóng bỏng tay và nhân rất là nhiều hạt tiêu. Đỗ xanh thì mình cũng sẽ cho vào đây xong rồi mình trộn với thịt cho nó đồng nhất. Lúc này cũng là lúc các bạn có thể nếm thử xem nhân đã vừa chưa. Nếu mà nhạt thì lại cho thêm muối. Sau đó thì sẽ để nhân nguội một chút xong rồi sẽ nắm lại thành từng nắm. Đỗ mình nấu thì nó mới được nát như này. Còn nếu như là đổ đỗ ấy, thì là nhân nó sẽ bị khô. Gạo vo xong mình đã để ráo nước và bây giờ mình cho muối vào. Thì mình cho tổng cộng là 4 thìa cà phê muối cho 1 cân 6 gạo các bạn nhé. Xong rồi mình sẽ xóc kỹ cho nó đều. Chúng ta trộn gạo muối rất là đều rồi. Thì bây giờ mình sẽ rải một lớp gạo xuống dưới đáy nồi chõ.
Mình đã nắm được 19 viên nhân thì bây giờ mình sẽ chia bột là 19 viên bột. Để chia bột cho dễ thì mình sẽ nặn một cái bánh trước, xong rồi số bột còn lại sẽ chia làm 18 phần. Chia cục bột ra làm đôi thì mỗi phần nửa này thì sẽ chia cho 9 cái bánh. Chúng ta cứ dàn mỏng bột, thế xong rồi cho cục nhân vào giữa, thế rồi thì là kéo bột cho nó kín vào. Và nếu mà không kín thì cũng không sao, bởi vì là xung quanh nó còn bao bởi xôi nữa mà. Bột rất là dẻo các bạn ạ. Nói chung là bột vừa đủ để bao nhân kín, nó không bị hở. Và khi đặt lên gạo thì mình cũng đặt mỗi cái nó cách xa ra một chút để nó không bị dính vào nhau, với lại nó còn nở nữa. Mỗi lượt được 7 cái bánh và sau đấy mình sẽ phủ gạo kín vào như thế này. Đã hoàn thành rồi các bạn. Như vậy là mỗi lớp bánh là được 7 viên. Là mình làm 3 lớp thì lớp trên cùng là 5 viên. Thế là vừa khít. Đã xong những công đoạn quan trọng nhất. Và bây giờ mình đun nồi nước rồi mình đặt lên hấp thôi. Bánh khúc đã chín rồi các bạn. Hạt gạo đã nở mọng và mình thấy một mùi thơm kiểu rất là bùi. Đã mấy chục năm mình không ăn bánh khúc ở Việt Nam cho nên là mình không còn nhớ được vị rau khúc xịn thì nó thế nào. Nhưng bây giờ bánh rau cải xoăn thì cũng ngon chẳng kém gì bánh khúc. Và cái màu như thế này là đúng màu bánh khúc rồi. Vậy cho nên là khi nào đi đâu mà mình cứ nhìn thấy rau cải xoăn là mình nghĩ ngay đến bánh khúc các bạn ạ. Các bạn hãy thử làm và chia sẻ thành quả cho mình biết nhé. Và hãy đừng ngần ngại đăng ký kênh mình để không bỏ lỡ các video tiếp theo của mình nhé. Mình chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.